Một chiếc loa subwoofer. Đợt trước có làm cái video nói về cái loa sub này. Thì cái video đợt này bỏ tần số cao để lấy tần số thấp. Có nghĩa là mình lấy cái âm trầm, âm bass để cái loa nó thể hiện được cái âm bass. Chọn đúng, đây là một chiếc loa subwoofer. Nhưng mà cấp qua tín hiệu qua âm ly nó khuếch đại lên thì cái tiếng của cái tần số cao nó vẫn lọt vào. Chủ động mình cắt bớt cái tần số cao, mình bỏ đi, mình chừa lại một tần số thấp bằng một cái mạch lọc. Trên tay mình sẽ thử một cái nguồn tín hiệu vào từ laptop hoặc là điện thoại di động. Rồi phần kết nối bằng jack 3.5 qua một chiếc âm ly mình tự chế nè. Nếu các bạn muốn làm chiếc âm ly này thì có thể xem lại cái video mà mình đăng cách đây không lâu. Và có cái mạch này mình lấy từ cái máy cassette các bạn. Rồi thì cái đường tín hiệu cấp như thế này, một đường mát nè, một đường tín hiệu bên trái, một đường tín hiệu bên phải. Âm thanh stereo thì nó có hai đường tín hiệu như vậy. Thử qua nhiều cái loại loa, kể cả loa full luôn, vẫn nghe được cái âm tần số cao. Bạn nghe thấy toàn tép không? Cái màn nó cũng không có dao động. Đúng là cái loa sub thì cái màn nó sẽ dao động mạnh hơn, còn này hầu như nó không có dao động nhiều. Tiếp theo là một cái loa bằng nhựa. Cái này cũng là một loại loa sub mà nó cái dạng loa này các bạn quan sát tuy giá cũ vậy thôi, nhưng mà nó trong một cái loa rất là nổi tiếng, đó là Harman Kardon. Cái loa sub trong một cái dàn loa 2.1 của hãng Harman Kardon rất là nổi tiếng rồi. Khi một tín hiệu vào một cái laptop các bạn, laptop vào một chiếc âm ly, nó một tín hiệu như vậy thôi. Thì khi mà chúng ta kết nối thông thường thì chúng ta sẽ đi thẳng qua đây, thì âm ly nó sẽ hát. Để làm tín hiệu, để cắt tín hiệu sub thì chúng ta cũng làm như thế này. Nhưng mà ở đây khi mà truyền qua một chiếc âm ly thì nó sẽ, khi mà tính tần số cao nó sẽ xuống mát các bạn. Đấy, thì nó sẽ thông qua đây. Nghĩa là làm sao chúng ta sử dụng tụ, chúng ta sẽ đấu ở vị trí này để cho tần số cao, khi mà tần số cao nó sẽ xuống mát, và tần số thấp nó sẽ thông qua bên đây. Đó là mạch lọc thông thấp các bạn. Thì tương tự mình có một cái, mình làm trước một cái mạch lọc như thế này. Đó là sử dụng một con tụ là 2A124 C và một con điện trở 4,7 kg ohm. Đây, một cái mạch rất là đơn giản. Âm thanh stereo 2.0, sử dụng hai con trở 2,2 kg
Để chúng ta lấy cái tín hiệu đó chúng ta sẽ nhập lại tín hiệu hai kênh, chúng ta sẽ nhập lại thành một kênh để đánh cái loa sub. Thì chúng ta biết hệ thống âm thanh 2.1 thì cái chấm 1 phía sau là sub các bạn. Thì cái đó là cái tiếng bass của hai kênh, người ta sẽ nhập cái tiếng bass của hai kênh, người ta nhập lại để người ta lấy được cái âm trầm, sau đó người ta khuếch đại cái tín hiệu âm trầm đó. Và cái nhánh đầu tiên nó sẽ mắc vào con điện trở một con tụ 124 xuống mát, rồi nối tiếp một con trở 4,7 kg, rồi hạ con tụ xuống mát tiếp, thêm một con tụ xuống mát. Sau đó chúng ta sẽ lấy cái tín hiệu phía sau trở này, chúng ta truyền dò vào âm ly để lấy được cái tần số thấp. Cùng một bài nhạc như hồi nãy nha các bạn thấy không? Đây là một chiếc loa full, nhưng mà khi mà chúng ta ngắt bớt cái tần số cao, nó còn lại cái tiếng bass không thì chúng ta thấy cái loa full nó vẫn đánh ngay tiếng bass, nhưng mà cường độ nó nhỏ, hầu như cái con này nó sẽ không đáp ứng được. Các bạn hầu như không có nghe được cái âm thanh một cái tiếng càng, một cái tiếng chép phát ra lớn không, nó hầu như mình nghe rất là nhỏ, nhưng mà nó nổi trội lên là cái tiếng bass rất là lớn. Thì đây là một cái nguyên tắc, một mạch cơ bản để chúng ta cắt được tần số thấp. Thì cái mạch này bạn có thể tham khảo để có thể ứng dụng được. Cái video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt tần số thấp và giữ lại tần số cao. Thì hai cái mạch này nó sẽ hợp lại, hai mạch khuếch đại trong một cái âm ly để chúng ta làm được một hệ thống loa vừa có subwoofer vừa có làn loa full. Rồi video đã dài, chào các bạn, nhớ đăng ký ủng hộ kênh.